Bạn đang theo dõi video hướng dẫn tạo bảng biểu trong Photoshop của quản trị mạng. Cách 1. Tạo bảng biểu ngay trong Photoshop. Chúng ta sẽ nhấn phím Shift rồi click chuột vào đường kẻ ngang và kẻ dọc của từng đường lưới để tạo bảng biểu. Cách 2. Chèn bảng biểu từ Excel vào trong Photoshop.